Xin chào mọi người, hôm nay là mình Bảo đang ở đây có mặt cùng với nghệ nhân của chúng ta là cô Y Xanh và đồng thời là Y Thủy. Hôm nay chúng mình sẽ giới thiệu với mọi người về một nét đẹp truyền thống của người Ba Na, đó chính là vải. Thì hiện tại thì ở đây là cô Y Xanh đang dệt những tấm vải mà do chính tay cô tự làm nên tất cả mọi thứ. Và chúng ta sẽ hỏi thêm một xíu về những cái hoa văn cũng như là những cái ý nghĩa mà những hình ảnh trên tấm vải này mang lại nhé. Thì cho chị hỏi Y Thủy nhé, là thường mà khi người ta may những tấm vải này thì thường sẽ có những hoa văn gì vậy? Dạ, thường thì người ta thường có hoa văn như là rau dến này, rồi có nhà rông, thuyền, rồi tinh tôn, rồi con trâu, rồi cây niêu, nhiều loại hoa văn. Như là người ta cần có hoa dừa nữa đúng không? Dạ có. Em có thể giới thiệu những cái tên đó trong tiếng Ba Na được không? Dạ được. Như là tinh tôn là lá dứa thì lá cà ton, rồi lá gì thôi. Hoa dừa là gì? Em quên để lại được không chị? Không sao đâu, cứ nói đi, kiểu sẽ chỉnh sửa. Dạ. Rồi ví dụ như là hoa dừa thì là gì? Hoa dừa thì rampia. Dạ. Cầu treo. Cầu treo thì tinh tôn. Rồi nhà rông thì nam rôn. Cây niêu. Rồi cái này thì cân. Dạ. Vậy thì thường những cái hoa văn này toàn là những cái hình ảnh mà thường xuất hiện trong đời sống người Ba Na mình nha. Dạ. Vậy bây giờ chị sẽ hỏi Y Xanh, còn em phiên dịch giúp chị nhé. Dạ. Y Xanh ơi, cho con hỏi là bình thường mà những cái loại vải này mình may á thì là mình làm tay hết đúng không ạ? Đúng rồi. Đang hơi ồn đằng sau đúng không? Ok. Dạ. Và với cả là hôm nay thì là mình có mang một cái tấm vải. Tấm vải này là tấm vải mà mình đã mua từ Y Xanh. Thì tấm vải này là được làm từ sợi bông. Thì đây là sợi mà tấm vải làm nên. Thì sợi bông này cũng được chính cho người làng ở đây là tự trồng lấy và để có thể dệt nên được tấm vải này. Để mà dệt được một cái khăn tràng cổ này thì thường sẽ mất tới 1 đến 2 tuần. Và những tấm vải này thì được nhuộm màu tất cả từ những thành phẩm của người dân trong làng, ví dụ như là từ củ nghệ, từ cà ri hay là từ những cái loại lá cây. Và mọi người thấy ở đây là màu sắc của nó trông thật sự rất bắt mắt. Có những cái hoa văn mà chính là những cái thứ mà người dân Ba Na thường sống cùng rất nhiều. Ví dụ như là cây niêu này, ví dụ như là nhà rông, hay là ví dụ như là lá lúc lắc, lá dến. Và đây là những cái hình ảnh mà chúng ta khó có thể thấy được trên thị trường ngày nay. Những cái chiếc khăn như thế này là những chiếc khăn duy nhất chỉ có một trên đời và nó thật sự rất đáng quý. Ok. Và ở đây thì là mình cũng có một chiếc khăn rất đặc biệt. Sao tôi bắt đến thấy đó. Em tắt. Không sao. Ok. Và đây là một chiếc khăn rất đặc biệt được thêu dệt, có rất là nhiều cái hình ảnh của người dân ở đây. Thì em có thể giải thích một chút xíu về những cái hình ảnh ở đây được không? Dạ được. Dạ, cái này là người ta của con bò, con trâu với lại có người đang nuôi bò trâu. Xong rồi cái tấm ở dưới là họ hái leo trên cây, hái trái cây. Dạ, còn cái này là họ rủ nhau đi đường xa, đi như là họ bắt nhau đi này đi nọ. Dạ, còn cái này là xuống bờ ruộng. Dạ, còn cái này thì mấy người già làng, người trong làng uống rượu cần nhà rông. Nào nữa chị? Dạ thích hết luôn. Thì thường mà những cái sản phẩm may của mình thì sẽ được sử dụng để làm gì? Dạ thì được làm tràng cổ này, còn may quần áo để mình mặc, xong rồi cũng làm khăn trải bàn. Hiện tại thì Y Xanh đang làm gì vậy ạ? Cái này là để làm khăn choàng hay là khăn bàn vậy ạ? Cái này để làm khăn để bàn mọi người ạ. Thì thường mà để tạo nên một chiếc khăn này sẽ có 2 chất liệu chủ yếu. Đó chính là sợi bông như mà mình đã giới thiệu với mọi người. Và đồng thời nó cũng có thể là polyester. Là chất liệu này thì thường sẽ được bán với mức giá thấp hơn bởi vì là có thể dễ dàng để kiếm hơn. Nhưng đối với những sợi bông như thế này và được trồng từ người dân trong làng thì thật sự rất là đáng quý.